Ôi trời ơi.
Hôm nào em bắt cá là cũng vào hơi lạnh lạnh một tí. Mỏ bắt cũng thế. Mà cho chị mưa mà. Ngon lắm. Chưa còn gì xì rồi. Đi lấy mít xì mấy con cá lô phi này về thả. Phê cho nó sang như này. Mà cái này đi đổ đã. Cái cá đúng không? Con cô mày ra con cô mày ra con cô con áo mày ra con
đi, thèm quá nhỉ. Đi đi. Ăn một gói đi nha. Lẻ ăn bao nhiêu cho mình. Ăn đi. Chứ không ăn miệng. À, đi tìm một sáng cho con lợn nhé. Cho con lợn ịt ịt đầy hôm qua ấy. Cục cục ịt. Đi nhá, nhá, nó đốt con dính đốt cho nhá. Bên này à? Sợ không? Mình làm lành cho nó. Không đấy à? Nhá. Ngồi đây ngon ngoan nhá. Nhìn, cô ở đây thôi mà. Nhìn, cô đứng đây nhá. Mẹ. Hả? Nhìn, ôi chô. Nhổ cái dễ thôi nhỉ, chúng ta cỏ đi. Ồ, dậy à? Lên lên nhá. Đợi đi. Đi, tắm đi. Lên lên nhá. Ôi dồi, sắn to chưa? Ôi dồi. Bằng phết đấy chị ạ. To mà. Có bớt một củ hay hai củ? Có. Có hai củ. Trời ơi. Ừ, sao đấy? Ăn đi. Ăn thành đi. Ôi trời ơi. Chắc to lắm đấy. Đây nhá. Cảm ơn cái này. Hồn to này. Con giòn. Con giòn thật có nhiều. Con rễ. Dạ. Bóc á. Ừ, lại bóc. Ừ, hôm nay không phải bóc được không? Cứng lắm. Ôi dồi ôi, con này. Con chuột cắn này. Ngon thế nhở, mẹ ầm thế nhở. Ừ. Đổ ra hết rồi chị ạ. Chân to thôi. Sắn già. Lấy ít thôi, sắn già. Ơi,
chứ thì không khoét được trắng đâu nhỉ. Sao buồn ngủ chưa? Ngủ nằm ngủ đi thôi, nằm tỉnh đi. Nằm xuống được không nhỉ? Sao buồn thế? Sao buồn ngủ đấy? Cái cạo tay nó nhắn đấy nhỉ? Ôi dồi ôi, bé vậy à? Này, đây rồi, bé rồi, đây nè. Ngồi chán rồi. Có cái này đỉnh rồi. Vừa đây ngồi luôn. Đâu vậy? Cho bùi được. Chị chân chân. Đi nha. Đi. Sắp mưa rồi đấy. Ôi cơm để cơm để nước dầu nó vào hết rồi. Cái này là hải là bánh nhỏ. Ủa chị làm nhiều món thế. Trứng đây à? Trứng đây. Bánh của chị đấy hả? Nó đi làm đây. Nó là chị làm. Món trứng này. Nó măng nhá. Nào. Cái béo ăn không? Dài ăn lấy thêm đi. Ngon vậy. Tay kia nữa. Cùng má. Đi về nhá. Đừng nè. Nào đi về nhá. Cùng đi má. Ba đi. Cùng lắm ở đây nhá. Nào, đứng đây nhá. Ba ba, đây chơi nhá. Rồi. Mưa rồi đấy rồi. Đi thôi. Về nào. Mưa ướt hết rồi.
đi nhá. Bye bye đi. Bye bye chị. Bye bye nhá. Cô đi nhá. Đi về chăn với con chó Lulu nhá. Nhá, bye bye nhá. Vâng, chị. Bye.
Thank you.